Đỉnh Tà Xùa Sơn La với rất nhiều cảnh quan thiên nhiên và điểm check-in lý thú. Chính vì vậy, năm nay, trong chuyến hành trình xuyên Việt, anh Philman lại chọn quay lại đây làm điểm dừng chân đầu tiên trên con đường phượt Tây Bắc và Hà Giang. Và đây sẽ là tập có nhiều cung bậc cảm xúc nhất trong chuyến đi, nên mình mong là anh chị em cùng trải nghiệm với mình để xem một chuyến phượt xuyên Việt bằng mô tô nó lý thú như thế nào ha. Hello mọi người, đây là buổi sáng ở đỉnh Tà Xùa Sơn La. Tụi mình đang ở cái homestay này, là nó nằm trên một cái đỉnh núi luôn. Ở đây trên đây có rất là nhiều đỉnh núi khác nhau và đây là một cái trong những đỉnh núi ở đó. Ở đây là cái gian nhà. Ở dưới là cái nhà cộng đồng đang uống, còn trên cũng là đây, nhìn từ xuống đây là thấy là cái thị trấn ở dưới kia là xíu một cái view rất là đẹp ha. Cái khu này có mấy cái hàng ghế ngồi ngắm cảnh dễ thương ha. Sáng sáng ngồi đây uống cà phê chill chill. Năm ngón năm đây là bộ đồ nghề vlog của mình. Cái chân này là của National, bằng nhôm hết nha, nhẹ chưa đến nửa ký cho nên là mang vác rất là sướng, đi du lịch rất là sướng. Còn đây là Sony A7C. Còn con len này là con len 16-35, con len góc rộng đa dụng để chuyên đi du lịch. Chụp hình cũng khá ngon nếu như mà biết hậu kỳ. Chụp chân dung cũng khá ngon nếu biết hậu kỳ. Còn đây là Israel và lại chạm trúng luôn. Hiện tại đang chụp time lapse các bạn. Sáng nay thời tiết nó hơi lạnh lạnh chút xíu nhưng mà không quá lạnh, cảm giác không khí này rất cực kỳ luôn. Đãi. Mây không có được nhiều, mây gì có là chút xíu phía xa xa kia thôi. Nếu mà nhân phẩm tốt là mây nó sẽ dày tới tận cái chân núi luôn nè, là thành một vùng trắng xóa luôn, đẹp lắm. Cái này là kiểu như được an ủi chút xíu thôi. Mình phát hiện ra là ngay sau núi cái chỗ mà mình ở có thể nhìn thấy ra sống lưng khủng long Tà Xùa nổi tiếng. Và nhìn theo đường chim bay á, nó không xa lắm, chỉ khoảng 4 km thôi. Nhưng mà thực tế đường đi qua đó là phải vòng men theo núi rất là xa. Phải đi vòng về trung tâm thị xã Tà Xùa và phải đi men theo núi rất xa, vòng vèo tới 15 km thì mới đến được. Còn từ homestay mình đi theo đường ngược lại thì mọi người sẽ tới được Mỏm Cá Heo và cây cô đơn. Và trong vlog 5 ngón mình có đi rồi. Và cái cover trên kênh YouTube của mình á là cũng chụp từ cái Mỏm Cá Heo này. Thì tính ra để mà đi hết các chỗ check-in trên này á là phải đi một cung khá là xa ha các bạn. Đây là lần thứ hai mà mình ra đây rồi. Năm ngoái cũng đi tới đây một lần rồi, giờ năm nay là lần thứ hai ra đây. Năm ngoái đi với nhóm bạn 7 người rất là vui. Bây giờ ra đây chỉ có 2 người, cảm giác cái kỷ niệm nó ùa về á, làm nhớ mọi người năm ngoái ghê. Không biết còn có bao giờ có kỷ niệm như vậy nữa. Chỉ còn một chút nữa thôi là không còn được hưởng cái không khí ở đây. Rất là trong lành, chỉ cần mà thở thiệt là sâu thôi cũng là đủ hết sức rồi. Sáng nay có thêm mấy anh Tây với lại một anh hướng dẫn viên. Dạ chào anh. Rồi nhập đoàn đi Nghĩa Lộ rồi sau tụi mình sẽ đi tiếp một Vạn Chải. Sáng nay nhập đoàn đông vui ghê. Ý cha. Lại con dốc kinh dị, vừa nhỏ vừa gắt.
Ồ, muốn đổ người ra phía trước luôn các bạn. May hôm bữa mình cái thay thắng sâu rồi, cho nên là đi được mấy con dốc này chúng tôi là cháy thắng. Kiểu năm ngó đi rồi một lần rồi cho nên biết kinh nghiệm, đi tới bắt kiểu gì cũng gặp mấy con dốc này, cho nên may mấy ngày trước lo thay hết trước, nên mấy ngày trước lo thay cái tháng sau. Thường mọi người mà xem video á, là sẽ không hiểu được nó thực sự ghê thế nào đâu nha các bạn, nhưng mà chỉ có thể nói là nó kinh dị như là những con dốc kinh dị nhất của Đà Lạt, mà nó rất là nhỏ, chiều ngang chỉ có nửa mét thôi, cho nên đi cẩn thận chút xíu. Đi cái xe City Bike này mà dí mấy con gào cào, cái đường này đúng cực luôn. Mình thấy con này người ta làm mô tô tour làm ăn phát đạt nha, kiểu khách Tây người ta thích mô tô tour Việt Nam lắm, kiểu mô tô tour mấy cái đường cung Tây Bắc này hoặc là Hà Giang, phải nói là một trong những cung mô tô tour rất là nổi tiếng trên thế giới. Ở đây mình thấy anh em người ta tổ chức đi rồi về chuẩn bị đồ cho khách cũng khá là chỉnh chu các bạn, giáp nón rồi các thứ, đồ các thứ khá là ok ha. Mà cái mấy cung đường Tây Bắc nè, đường rừng núi nè, phải nói là đi mô tô nó mới đã, nhìn view rồi nó đẹp, nó hòa nhập với thiên nhiên, rất là thích. Thị trấn dưới này đông vui cực kỳ ha, mỗi năm thấy nhiều cái homestay hàng quán rồi mỗi năm là thấy nhiều cái homestay rồi hàng quán mới mọc lên, nhìn biển hiệu là biết là ở đây toàn là khu du lịch, thị trấn du lịch nè. Năm nay chuẩn bị có cây xăng chính hãng luôn, không phải lo đổ xăng chai nữa mấy bạn. Đường xấu quá, không đuổi theo được mấy con cà cào. Đi nhanh trong cái đường này hại phục lắm em ơi. Xe mình City Bike mà, cho nên không bị được với người ta được đâu. Đi từ từ đó. Cái homestay mình ở đâu phía bên kia núi kìa, ở đâu phía bên khúc bên kia kìa. Và tụi mình cứ men theo bên núi như vậy, đi 15 km để đến sống lưng khủng long Tà Xùa. Mặc dù là đường hơi xấu một chút nhưng mà view núi rừng buổi sáng rất là đẹp các bạn. Đường đi có hơi nhỏ và vòng vèo, nhiều đoạn khá là khúc, và nhiều khi mình vừa mới ôm cua xong lại thấy chạm mặt xe ngược chiều các bạn, cho nên là mình không dám đi nhanh quá. Rút kinh nghiệm cho nên là mình bóp kèn mấy cái chỗ khúc tầm nhìn để tránh mấy cái pha như vậy. Ồ, cuối cùng cũng tới các bạn, 15 km mà cảm tưởng như là 30 cây vậy các bạn. Đi cảm giác nó xa lắm nha, do đường nhỏ, đường xấu nữa, cho nên là đi nó rất là mất thời gian. Thấy đường lầy xấu quá, có vẻ là xe mình chạy xuống đó là không được rồi. Mấy anh đây ngán, không muốn đi. Anh lựa chọn đi, mình có xuống không? Xuống thì đi bộ xuống luôn, không người ta lên. Lúc đầu là tụi mình tính chạy xe xuống luôn để mà chụp hình dưới đó cho nó đẹp, như trên mạng anh em cũng chạy xe xuống, nhưng mà đường xấu quá cho nên là tụi mình sẽ để xe trên này. Mấy anh đây này ngán không muốn xuống nên về trước rồi. Đây, giờ tụi mình sẽ để xe ở đây nha, rồi đi bộ xuống. Kinh thật. Đi xuống một đoạn mình mới thấy là quyết định để xe ở trên là chính xác các bạn. Đường rất là dốc mà nó vừa trơn vừa lầy, rất là xấu. Lúc nãy mà tụi mình mà cố chạy xe xuống sẽ rất là mệt, bởi vì tụi mình cần giữ sức cho chặng đường dài để đi một vòng chải nữa. Đường nó đã rất là dốc nha, và nó cực kỳ xấu. Cái bộ nhúng chịu lực của xe nó kêu khóc két liên hồi, các bạn có thể nghe.
Có đoạn đường nó khá là hẹp, đi một bên sát bên vực luôn, và cảm giác ngồi sau xe nó chả khác gì chơi trò chơi cảm giác mạnh vậy các bạn. Wow, view đẹp quá. Đó. Sao? Không ra kia hả? Ra kia luôn đúng không? Ra kia mới là. Vâng, ra kia mới là. Rồi. Xuống dưới luôn nhá, ở dưới kia luôn nhá. Từ từ nha. Cái đoạn dốc cao á, cho anh đi bộ xuống. Rồi, lúc nào đủ dốc cao thì xuống. Thôi bắt đầu từ chỗ đây để cho anh đi bộ xuống đi. Ghê quá. Anh lấy số điện thoại anh đi về hôm nào anh gọi. Wow, đúng kìa. Bao la giữa đất trời mênh mông. Đẹp quá mọi người ơi. Đường dốc này mà mang giày mô tô má nó không có bám. Đây mà đi giày leo núi thì ngon, nó thấy ghê quá. Anh xe ôm thả tụi mình ở cột cờ đầu tiên và anh em mình phải đi bộ xuống cột cờ thứ hai, là nơi có view đẹp nhất và có bố cục chụp hình đẹp nhất ở nơi này. Wow, ra kia cuối cùng. Địa hình ở đây rất là đặc biệt các bạn. Đây là một cái mỏm đá chì sâu vào giữa hai dãy núi. Nó tạo cho du khách một cái hiệu ứng phấn khích rất là đặc biệt. Xung quanh này á, bốn bề đều là thung lũng sâu ở phía bên dưới, và xa xa tất cả bốn hướng đều là núi cao chập trùng. Nó tạo cảm giác lâng lâng giống như là mình đang nổi giữa không trung vậy các bạn. Và ngay chỗ cờ 2 này, anh em mình tìm được một cái bố cục chụp hình rất là đẹp. Mình sẽ lấy cái bố cục 1/3 ngay ngọn cờ 2 này, mình xuống cờ 3. Và xa xa nó là hai dãy núi, nó tạo thành cái hiệu ứng hội tụ ở giữa rất là đẹp, rất là epic đúng không các bạn? Mình tiếp tục chạy xuống cờ 3 để trải nghiệm cho hết cái sóng lưng khủng long Tà Xùa này. Cảm giác nó lăn lăn như là đang bay vậy các bạn. Khung cảnh quá đẹp đi làm cho mình quên luôn cái nắng giữa trưa nóng và mệt. Còn kia là có một cái đập thủy điện kìa. Wow, trời ơi, nhìn kìa trời ơi, cảnh đẹp ghê. Wow. Xa khiếp. Đường đi khá là xấu nha. Ở đây là mọi người chỉ nên cái đường đi xuống dốc đó, cho nên mọi người đừng có chạy xe xuống hại xe lắm. Cứ thuê xe ôm có 60.000 à, mà thấy không có bao nhiêu hết. Nhưng mà người ta quen á, cho nên nó an toàn hơn, với lại là nó đỡ hại xe mình. Còn anh em nào mà lanh xả thích mạo hiểm thì cứ việc thôi ha.
Trưa nay bọn mình sẽ quay lại thị trấn Tà Xùa. Tụi mình ăn cơm rồi mới đi tiếp Mù Căng Chải. Trên này đường dự tính là đi mấy trăm cây số đường núi các bạn, cho nên là nó sẽ rất là khó mà kiếm quán ăn ngon. Cho nên mà tụi mình sẽ tranh thủ ăn ở mấy cái thị trấn lớn á, mấy thị trấn du lịch. Thì mình phải tính trước cái chỗ ăn ở thị trấn nào. Khi mà đi mấy cái cung này phải tính trước nha, bởi vì trên này nó không có nhiều hàng quán với lại là cái chỗ nghỉ dọc đường á như ở dưới xuôi của mình đâu. Với lại đi xa mình phải ráng ăn đúng giờ để mà giữ sức khỏe. Cái chuyến xuyên Việt này là mình đi giống như là đi thử sức bền vậy các bạn, không phải là đi ngày 1 ngày 2 là xong, cho nên là mình phải tuân thủ cái quy tắc là ăn uống đúng giờ để mà giữ sức. Mình nhận ra ở cung Tây Bắc này người ta ít bán cơm phần mà chủ yếu là bán cơm món thôi. Và mình đi 2 người nhiều khi gọi nhiều món thì sẽ ăn không hết, mà cũng biết lựa chọn để gọi món ăn. Tranh thủ nước mưa, hai anh em vô làm phần cơm ha. Một món canh, một món mặn. Thịt nhìn chung là săn chắc. Ăn cơm món ở Tây Bắc thì nên đi đòn từ 3 đến 4 người sẽ ok hơn, gọi được nhiều món ăn và không sợ bị bỏ mứa. So với đồ ăn và giá cả ở những nơi mình đã đi qua thì mình thấy ở Hội An, ra Huế và Quảng Bình là ok nhất. Đồ ăn chất lượng mà giá cả rất là rẻ, mà giá chỉ bằng 1/3 so với mấy địa phương du lịch nổi bật của Tây Bắc. Ví dụ như là chỉ 170k, ở đây mình chỉ có một đĩa thịt, một tô canh ví thịt băm tối giản và một tô cơm trắng và nước ngọt. Nhưng ở thành phố Đồng Hới, Quảng Bình thì với 170k mình có được một cái nồi lẩu hải sản đủ loại, có cả rau ăn thoải mái và tính luôn cả nước uống nữa. Ở đây mình so sánh không phải là để chê nha các bạn, đôi khi giá cả là do chi phí vận hành mỗi nơi nó mỗi khác, ở mỗi nơi nó có một cái thế mạnh cạnh tranh khác nhau. Và ý mình muốn nói là ở Hội An ra tới Quảng Bình có thế mạnh là đồ ăn nấu cầu kỳ công phu và giá rất là yêu thương luôn. Giờ hôm nay mình tranh thủ chạy chứ để không kịp. Sáng chơi sống lưng khủng long mất thời gian quá. Giờ mới bắt đầu đi Mù Căng Chải 170 cây đường núi, nên mong là tới trước khi trời tối. Mình ghét bóp kèn lắm nha các bạn. Nhưng mà ở đây đường hẹp á, mấy khúc cua nó khúc tầm nhìn nó hay cái xe, nhiều khi mình đang đi nhanh với lại là né ổ gà, cho nên nhiều khi cũng dễ bị bất ngờ. Cho nên tốt nhất là cứ bóp kèn một cái ngay cái chỗ khúc này. Bắt đầu từ thị xã Tà Xùa là lúc 1 giờ chiều, hai anh em mình sẽ đi đường tỉnh lộ DT112. Đây là con đường xẻ núi mà nhà nước mới làm, giúp rút ngắn thời gian quãng đường đi từ Tà Xùa đi Trạm Tấu và Mù Căng Chải còn có một nửa so với trước đây. Vì là đường xuyên núi mới làm cho nên còn rất là hoang sơ và ít nhà dân trên đường đi. Men núi đi DT112, thỉnh thoảng thấy ruộng bậc thang rất là đặc trưng của Tây Bắc và cảnh sát rất là tuyệt vời các bạn. Xe như này có đồng đội rất là quý nha các bạn, mọi người có thể để ý và hỗ trợ nhau khi cần. Một điều thú vị là con đường DT112 này nó nằm ngay giữa hai đỉnh núi thuộc top cao nhất Việt Nam các bạn, đó là đỉnh Sa Mu U Bò, cao hơn 2.700m, và đỉnh Tà Xùa ở Trạm Tấu cũng hơn 2.800m.
Và nơi đây mình từng có một vlog trải nghiệm chuyến leo núi 2 ngày 1 đêm giữa mùa mưa bão rất là đáng nhớ. Không biết bên trái bên phải ổn hơn này. Nước ngập sâu thì không thấy được phía dưới, hên xui lắm nha. Ý chuột chuột, ý chuột chuột, chết chết. Đi bên trái à. Ok, được. Ở bên trái sâu quá. Oh shit. Oh shit. Kẹt giữa. Đập quá trời quá. Bên trái sâu quá. Anh thì chuyển lên. Anh chuyển lên thì bị trượt, còn em thì bị bên trái sâu. Má ghê quá. Trên ghê quá. Ok không em? Ra đánh sâu nha. Cẩn thận nha. Ra đánh sâu á. Đánh trước nó trơn không ăn đâu. Ok. Còn đoạn dưới là nguyên để nguyên sụp thôi. Má ghê quá. Chỗ này nó hay sạt lở cho nên người ta đang xây gia công gia cố nó lại nè. Tường bê tông, cốt thép, lưới thép nữa. Năm ngoái cái ông ở homestay mình ở Tà Xùa á, ông nói đi cái đường này có năm ông bị sạt lở xong ông kẹt ở trong này tới mấy ngày. Nghe rồi sợ luôn. Bên trái đi, bên trái dễ hơn, lên rồi. Smart biết mà. Má đi được không trời? Công nhận là cái đường DT112 này á, nó cho mình cảm giác cực kỳ heo hút luôn. Đi cảm giác rất là xa nha. Đường nhỏ nhiều sạn cho nên anh em mình đi không có được nhanh. Mất tới 1 giờ 30 phút nhưng mà mới chỉ đi được cái 50 cây số. Nhưng mà 50 cây số đó mình cảm thấy cực kỳ xa và heo hút nha. Và thú thực là với mọi người á, lúc này hai anh em mình có thoáng sợ. Bởi vì không biết là xuống dưới nữa, không biết là đường nó có xấu hơn nữa không. Và như vậy nó sẽ rất là mệt. Và tệ hơn á là đường nếu mà nó bị tắc á, phải quay lại thì đúng là thảm họa luôn. Bởi vì tụi mình đã đi 50 cây rồi mà vòng về á, có nghĩa là phải mất 50 cây nữa, cộng thêm là 100 km đường vòng. Như vậy rất là xa và tụi mình sẽ không đến được Mù Căng Chải trước trời tối. Mình không muốn đi mấy con đường đèo Tây Bắc ban đêm tí nào các bạn. Bởi vì nhiều đoạn nó rất là tối và không có barrier phản quang cảnh báo vượt sâu. Ở đây nó cũng hay có sương mù nữa và mình đi xa nên rất là dễ mắc sai lầm, cho nên là mình không có muốn đi lên tí nào. Ok. Ở dưới còn xấu nữa không anh? Hết đoạn này. Hết đoạn này thôi hả? Ừ, cái chỗ kia kìa. Ok. Ở dưới kia là trải bê tông nhựa xong chưa? Hết rồi. À hết rồi. Đoạn này nó trước nó giải xong là nó sạt xuống, bây giờ làm lại thôi. À làm lại. Ngay đến chỗ ngay dưới này có một cái vũng xong là đi đấy là toàn đường đế thôi. Dạ. Nãy giờ đi thấy ghê quá. Đi đường cái sao ấy? Đúng rồi, đợi xe. Qua đường này là không bốc thánh bằng mọi giá nha. Bốc thánh nó chỉ làm mọi thứ tệ hơn thôi. Vừa rồi là
là đoạn xấu nhất của cung đường này. Nhưng mà như vậy DT112 vẫn chưa hết bất ngờ cho anh em mình nha. Ở 20 km tiếp theo là một con dốc siêu dài khoảng 10 cây số liên tục. Nghe thì có vẻ sẽ là tha hồ thả dốc ha, nhưng mà đời không như mơ. Trên cái đoạn dốc siêu dài này á, lúc thì đường rộng, lúc thì đường hẹp và rất nhiều sỏi đá to giữa đường. Qua mỗi khúc cua luôn có những cái bất ngờ không biết trước được, cho nên là không thoải mái thả dốc như mọi người nghĩ đâu. Và tụi mình phải để số 2, số 3 để ghi máy lại bớt và ra phanh liên thủy đường dốc rất cao. Đường này không bảo dưỡng phanh kỹ thì rất là dễ bị cháy phanh, và đặc biệt là nên né mấy xe lớn đi đường này nha, bởi vì nó có thể mất phanh bất cứ lúc nào không biết được. Rồi dốc cao nó đổ dồn cái trọng tâm ở phía trước, làm tay lái mỏi khủng khiếp. Nhìn phía trước kìa, rồi tiếp tục là một con dốc siêu dài, khiếp thiệt chứ, mọi người nhìn kìa. Và cứ như thế tụi mình tiếp tục sổ dốc về tận tới thị trấn Trạm Tấu. Đây là con dốc kinh dị nhất mà mình từng đi, không phải là vì nó nguy hiểm hay là đường xấu gì cả, mà là vì nó kéo dài liên tục quá dài, khiếp thiệt. Về Trạm Tấu, nhìn cái đỉnh ngọn núi nhọn phía trước kích thích thiệt chứ. Anh không phải dân leo núi chuyên nghiệp, nhưng mà đi một lần rồi bị nghiền đó em. Ở đây có hai cái đỉnh nổi tiếng là Tà Xùa với lại Tà Chì Nhù, mà nhìn từ đây không biết cái đỉnh phía trước là đỉnh nào với đỉnh nào nữa. Bên này hình như có đỉnh cao hơn kìa, bên này có đỉnh cao hơn kìa. Chắc năm ngoái là cái đỉnh anh leo là cái hướng bên này. Anh nhớ cái đỉnh anh leo là nó cao nhất ở đây, nhưng mà nó không biết chính xác không nha. Tranh thủ chạy mua thời gian thôi. Cái xe trắng nó mở đường chạy sướng thiệt chứ. Cái giữ con cách như nó chạy sâu sướng. Nó mở đường nha, không sợ chó, không sợ trẻ con. Cái giữ con cách an toàn nó còn chạy sâu, nó cũng chạy dữ thiệt chứ. Chắc nó quen đường. Ở đây chỉ cần qua một ngọn núi là khung cảnh khác hẳn liền ha. Ở bên Sơn La bên kia nó hùng vĩ hơn, nhưng mà qua bên đây là mọi thứ nó hữu tình hơn ha. Cảnh sắc rồi cây cối rồi nhìn nó dễ thương hơn. Đường chạy sướng thiệt. Cả buổi chiều cái đường data bên kia kìm nén ra đây giống như được bùng nổ cảm xúc nữa. Sướng. Đây kiếm chỗ yên tố đi em, chứ từ đây chạy về homestay mình không còn chỗ nào bán đồ ăn nữa đâu. Khúc này lên Mù Cang Chải
ít chỗ bán đồ ăn lắm. Đây, quay lại đi, thấy quán này được nè. Ở đây nấu toàn kiểu đặc trưng miền Bắc và chỉ nghe tên thôi thì mình chả biết món nào là món nào các bạn. Thế là tụi mình nảy ra sáng kiến là nhờ anh chủ quán sắp xếp sao cho mỗi món một ít để ăn hết thử cho biết miễn sao là vừa đủ 100k là được. Và anh chủ quán cũng rất nhiệt tình, rất là dễ thương. Bởi vì nhiều quán không có bán kiểu này đâu các bạn. Chạy hôm nay chỉ 170 cây thì tính ra là không xa bằng 1/2 hay là 1/4 mấy cái chặng đường trước mà tụi mình chạy. Nhưng mà đường nó quá xấu và nó bào sức khủng khiếp. Nhưng mà cảnh thì không có gì để chơi nha, nó lại có kỷ niệm và có chuyện để mà kể ha, nên cũng đáng bỏ công đi. Cảnh ở đây, cái con đường này buổi sáng cảnh đẹp lắm, ruộng bậc thang rồi núi non cũng đẹp lắm, rồi con sông ở dưới bên trái nè đẹp lắm. Lần đầu tiên mà lúc mà anh mới tới đây á, đi con đường này gần như là anh mê mẩn luôn á, rất là ấn tượng. Đi đường này đi buổi tối, lần đầu tiên tới đây đi buổi tối này là hơi tiếc, nhưng mà chắc sáng mai đi bù cũng không sao. Kìa cái đèn kia là anh nhận ra nè, cái homestay mình đó. Năm nay hình như nó xây thêm 2 cái nhà phía trước nữa, hai nhà mới nè. Đây có cái mái hiên này, mình chạy xe vô để tránh sương. Em chạy vô đây đi. Chuẩn bị hạ hành lý. Vậy là tròn đúng 1 năm Thanh quay lại căn homestay này. Đây là căn nhà mình yêu thích nhất ở cung Tây Bắc, và mỗi năm có dịp mình đều muốn quay lại đây chơi. Cảm ơn anh em đã xem đến tận đây. Và trong tập tiếp theo, anh sẽ làm review chi tiết cái căn homestay này và dẫn các bạn đi dạo một vòng Mù Cang Chải, đặc biệt là Mâm Xôi, và đi những nơi mà năm trước mình chưa đi, rồi sẽ lại chạy đi Hà Giang. Cảm giác mọi thứ như là một giấc mơ, mới đó mà hành trình đã đến tận đây. Từ lúc mình khởi hành tại Sài Gòn đến bây giờ, không biết đâu là nơi các bạn thấy thích nhất, hãy cho Thanh biết với nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở tập tiếp theo, tập 7 hành trình Sài Gòn đi Hà Giang.